Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin trình bày cái món kem xoài dừa nấu của người Ý. Món này người Ý họ gọi là panna cotta. Nguyên bản thì họ làm với cái sản phẩm bơ sữa từ động vật, làm đông với cái chất gelatin, tức là cái chất keo á. Với sự phong phú của văn hóa ẩm thực, người ta dùng cái thành phần nguyên liệu từ thực vật như là kem dừa, rồi rau câu và kết hợp với cái trái cây. Mình thì nửa nạc nửa mỡ, dùng thực vật cũng kết hợp với thực vật luôn, ra cái món kem xoài dừa jelly này. Mình sẽ xài là 2 trái xoài, nó nặng bao nhiêu mình không biết, nhưng mà sau khi mà mình lại bỏ vỏ đi, bỏ hột đi và lấy cái phần thịt không á, đem xay thì ra là 350g xoài đã xay. Mình cắt vụn ra rồi mình bỏ vô mình xài cái máy đánh tay, xay tay rồi mình xay nó. Còn nếu mà bạn không có xài máy thì bạn có thể bỏ trực tiếp qua cái rây á, là mình chà nó xuống. Nhưng khi mà mình bỏ vô máy mình đánh á, mình xay á, thì cái xơ nó nát ra được một phần, còn không thôi xoài nó có nhiều xơ lắm. 2 trái xoài này có một trái ngon, còn một cái trái để cũ quá đó, nó bị hơi đen. Bỏ cái phần đen đi, đừng có lấy vô cái mùi nó khác liền à. Sau khi mà mình nạo nó ra xong, mình bỏ vô cái ly này để mình xay cho nó khỏi văng đó. Cái xoài vỏ vàng này nó ít xơ hơn cái loại xoài mà xanh xanh đỏ đỏ, và ngọt hơn nữa, nó hợp với lại làm cái món này. Mình phải quẹo cái tay lại, sợ nó để cái tay nó che. Rồi bây giờ thì mình bắt đầu mình làm cái màu vàng trước. Trước tiên là mình để làm nở cái chất gelatin này, mình cho vô 100g nước trái cây, bạn có thể dùng nước lạnh cũng được, để mình ngâm cho nó nở. Bỏ vô một gói gelatin này thì nó khoảng là 2 muỗng cà phê 1/4. Mình khuấy cho nó đều rồi mình để đó cho nó nở khoảng 5 phút. Cái tiếp là mình chuẩn bị cái phần xoài, tự nhiên quên rất cha cái tên xoài. Sau khi xay xong thì mình bỏ qua, bạn thấy không, để xuống nó ra một mớ xơ. Nhưng mà mình ráng mình chà hết đi, tại vì 2 trái xoài này nó cũng bỏ đi mất đi, mà mình bỏ cái này nữa thì nó không có đủ. Mình bỏ vô 2 muỗng canh đường cát với tí xíu muối. Bạn có thể muốn ngọt đó thì thêm đường. Mình ăn chừng này mình thấy 2 muỗng canh là vừa rồi. Xong rồi mình bỏ nó vô trong một cái chảo, một cái son, cái nồi gì cũng được, nhỏ thôi. Rồi mình bắt lên bếp, mình khuấy ở lửa nhỏ, lửa trung bình á, cho đến khi nó gần sôi lên chút xíu là mình tắt lửa liền. Bạn nhớ nha, cái này mà nó sôi lên là nó bung giống như cháo đặc đó, nó bay vô mặt luôn á, thành ra cẩn thận. Khi mà nó sôi rồi thì mình tắt lửa và mình bỏ cái gelatin mà mình đã ngâm cho nó nở rồi đó. Bạn ngâm ít nhất là 5 phút, nhưng mà để lâu 10-15 phút đồ cũng được, tại vì nhiều khi chậm tay á, bạn thấy không, nó nổ nó dễ bay vô mặt lắm. Xong mình mở rồi, cái nước xoài nó còn nóng á, là mình khuấy cái gelatin nó vô. Gelatin với cái tỷ lệ này thì nó vừa, chứ còn nếu mà bạn làm mà mình để nguội quá mình bỏ vô thì nó không có đông. Mình cứ bỏ vô mình khuấy cỡ rồi 3-5 phút, đến khi nào mà mình thấy nó tan hết cái gelatin ở trong cái nước xoài là được.
thực ra là mình bỏ hơn một bao, một cái bì mà gelatin họ bán sẵn đó, nhưng mà nó quá đặc đi, thành ra mình chỉ đưa công thức các bạn một bao là đủ. Một cái hộp và họ bán á, là có 4 cái bao như vậy. Mỗi bao thì là 2 muỗng 1/4 cà phê. Mình lấy cái hũ da ua này á, mình làm khỏi cần xài ly. Mẫu hũ này thì cỡ như là 2/3 cốc hay sao, cỡ 200ml đó. Rồi mình chia cái sớ xoài mình làm rồi á, chia ra làm 6 đều nhau. Tại vì bỏ cái khay kia nó không có nghiêng lắm á, mình đổ qua cái khay này để cho nó nằm nghiêng, nó chảy hết màu vàng sát lên tới cái miệng của nó. Rồi cái tiếp đó là mình làm cái phần màu trắng là cái sữa dừa này. Mình cũng xài một gói đấy, hiệu Knock gelatin đó, rồi 200ml sữa. Bữa nay mình biết là cái sữa tươi bên Wholemeal này gọi là sữa nguyên cam. Rồi cũng cho vô một bịch gelatin đó, khuấy cho nó nở. Mình để đó cỡ 50 phút gì cũng được. Nước này là sữa này là sữa vừa coi như là không có nóng nha, sữa lấy trong tủ lạnh ra. Rồi bây giờ mình cho 300 nước cốt dừa, 300ml hay 300g cũng không có chênh lệch bao nhiêu. Dừa này mình mua cái dừa ở Costco, nó đặc. Cũng cho vô 2 muỗng canh đường cát và một tí xíu muối. Bạn không muốn cho muối cũng được. Rồi mình cho vô cỡ nửa muỗng. Lẽ ra mình xài cái bột vani đường á, cho nó màu trắng luôn. Mình cho vani này vô đây làm cái màu ít trắng lại. Cho vô cỡ nửa muỗng cà phê. Xong rồi mình khuấy cho nó đều, rồi mình bắt lửa trung bình. Từ trung bình tới thấp thôi, đừng có thấy lửa cao. Đó, nó bắt đầu nó sôi á, thì mình bỏ cái gelatin mà hồi nãy mình đã ngâm nó rồi đó, cho nó nở ra. Bây giờ mình tắt lửa đi, bỏ vô thì mình tắt lửa, xong rồi mình khuấy nó 3 tới 5 phút. Mình khuấy chậm á, thì lâu hơn. Để nguyên trên bếp để nó lấy cái hơi nóng á. Bạn có thể thay thế cái gelatin này với lại cái bột gọi là rau câu á, ega đó. Nhưng mà cái số lượng thì nó khác hơn. Sau khi mình khuấy nó tan rồi thì mình bắt nó xuống. Bây giờ mình dựng những cái ly mình đã bỏ xoài mix, bảo đảm là làm những cái này đã đông cứng lại rồi nha. Thì mình mới chế nó vô để nó giữ cái đường cong á, nó đẹp, chứ còn nó còn lỏng bỏng mà nó chỉ mới khô mặt mà mình bỏ vô là nó lủng xuống luôn á. Rồi mình múc, mình chia ra cái số lượng này thì nó cũng vừa đủ để đầy 6 cái lọ da ua này. Sau khi mình đổ cái phần màu trắng vô rồi á, thì mình, tại vì nó còn hơi nóng á, mình để cho nó nguội hoàn toàn đi nha. Rồi ấm mát rồi mình mới bưng nó bỏ vô tủ lạnh. Mình làm hơi ít, thành ra nó, tại vì cái xoài nó ít quá, làm bị sợ thúi á, hư á, thành ra nó hơi bị không có được đầy lắm. Cái phần xoài nó ít hơn phần sữa. Đúng ra là cỡ là 500 là được, mỗi cái 500 á, 500g. Rồi bây giờ mình để nguội xa, rồi mình đem bỏ vô tủ lạnh, đậy lại để cỡ 4 tiếng đồng hồ thì mình đem nó ra.
Rồi nếu mà còn dư xoài thì mình xắt nhỏ, mình thấy trái xoài nữa mình xắt nhỏ, mình để lên trên mình ăn luôn cho mùi xoài. Còn không á, thì mình hết xoài rồi, mình ra vườn mình hái mấy cái trái nhỏ xíu, trái strawberry của mình nó nhỏ xíu xịu à, nhưng mà rất là ngọt nha, nhỏ cái màu nó không có được đỏ vậy chứ có rất là ngọt luôn. Rồi bạn trang trí như thế nào cũng được đó. Panna cotta tức là cái nghĩa của nó là kem nấu, thì cái này là mình thay vì mình làm kem động vật, mình xài kem thực vật rồi mình cũng nấu nó lên rồi kết hợp với lại trái cây. Cái món này là mình dựa theo cái công thức của nhiều người mình làm chứ không phải mình sáng chế ra. Bạn thấy mình làm hơi đặc á, bạn thấy không? Nó giống như cái trứng hả, cái này mà mình bỏ vô trong cái vỏ trứng á thì y chang luôn cái trứng luôn á. Nếu mà các bạn làm với công thức một cái bịch này á, thì khi mình múc lên đó là nó rung rinh đó. Còn của mình đó, nó lên nó giống như cái trứng luôn, mà mình ăn vậy mình cũng thấy ngon nha, chứ mình thích nó cứng hơn. Còn các bạn mà thích mềm, nếu mà tại vì một hộp nó đã bán tới 4 bịch luôn, bạn có thể bạn xài 3 bịch, mỗi thứ màu á là 1,5 bịch cũng được. Công thức của mình chia sẻ cho các bạn tới đây là coi như là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.